Chào mọi người nha. Hôm nay là 27 Tết nha. Mình bắt đầu đi sắm những cái chậu quất như thế này để Tết nha các bạn ơi. Các bạn đã sắm chưa ạ? Hôm nay là 27 Tết nhá. Mình cũng phải sắm trong nhà mình một cây đào và một cây quất. Đấy, thì hôm nay mình mới đi mua được nha các bạn nhé. Đây các bạn ơi, ở quê mình đây, ở Đà Lạt mình quá trời là quất. Đây, những cây quất đẹp không các bạn? Thật đẹp. Đây, thấy không? Những cây quất quá tuyệt vời luôn nhá các bạn nhé. Năm này kinh tế khó khăn, bán không có được, tội nghiệp những người bán quất. Và hôm nay chắc chắn mình sẽ sắm cho mình một cây quất như thế này.